Mến chào tất cả quý vị trên kênh du lịch ẩm thực cùng Laura. Trời vừa mới dứt mưa thì Laura tranh thủ đi ra đây để hái táo nè. Mùa thu, những cơn mưa rả rích, thời tiết thì se lạnh, khép mình trong lớp áo dày và khăn quàng cổ kín mít. Gió thổi lạnh buốt da mặt, nhưng chỉ nhìn những chiếc lá vàng rơi, lòng bỗng chùn lại. Mùa thu lãng mạn trên những thi sĩ đệm nhạc thành thơ. Mấy ngày nay mưa gió nhiều, thành ra táo rụng rớt đầy dưới đất nè. Nhìn trông thật là đau lòng. Ôi trời ơi, những trái táo trông ngon như thế này mà rớt đầy dưới đất nè mọi người. Nhìn thấy thương quá à. Quá xá luôn. Tháng 10, tháng 11 là tháng thu hoạch táo. Mọi người thì đều biết là táo thì có rất là nhiều loại. Nhưng mà Laura thật sự là bất ngờ khi biết có tới hơn 20.000 giống táo. Trong đó có 7.000 giống thì được trồng trên khắp thế giới. Hôm nay thì Laura sẽ đi hái một ít táo về để làm một món bánh táo. Mọi người coi Laura sẽ làm bánh táo như thế nào nhé. Đi hái thấy thích lắm cơ. Cứ muốn hái rất là nhiều nhưng mà phải dằn lòng mình lại vì đâu thể ăn hết được đâu. Cho nên Laura chỉ hái có khoảng 7 kg thôi. Táo thì có thể giữ được rất là lâu. Như cái loại này nè thì mình có thể giữ được từ 3 đến 4 tháng. Loại này cũng vậy. Mình cũng giữ được khoảng từ 3 đến 4 tháng. Còn cái loại này nè, nó có nhiều nước hơn hai cái loại táo kia, cho nên nó giữ được khoảng từ 2 đến 3 tháng thôi. Hôm nay thì Laura sẽ làm cái món bánh táo với một công thức vô cùng dễ. Mình có 6 trái táo, đã rửa sạch rồi ha. Mình sẽ cắt táo thành những lát mỏng, hoặc nếu như mà mọi người thích những miếng táo lớn thì mình sẽ cắt thành những miếng vuông nhỏ cũng được. Tùy theo sở thích của mỗi người ha. Laura thì thích cắt mỏng giống như vậy nè. Sau khi cắt xong hết táo thì mình sẽ cho vô cái chỗ táo này là 2 muỗng canh nước cốt chanh. Mọi người lưu ý lúc này mình bật lò nướng 160 độ cho lò nóng trước nha. Laura có 100g đường thì mình sẽ cho vô đây 40 hoặc 50g đường. Trộn đều hỗn hợp này lên. 3 trứng gà, 100g bột mì đa dụng, chỗ đường còn lại khoảng 50g. Cho vô một ít muối, một ít vani và 100g bơ đã làm chảy. Quậy đều hỗn hợp. Sau đó thì mình sẽ đổ hết vô chỗ táo này và mình trộn đều hết lên. Laura sử dụng khuôn có đường kính 22 cm. Với số lượng táo như vậy thì mình sử dụng khuôn 18 hoặc 20 cm đều được nha mọi người. Mình lót một lớp giấy nến ở dưới đáy và thoa bơ hoặc là dầu xung quanh thành khuôn để khi lấy bánh ra sẽ dễ dàng hơn ha. Đổ hết hỗn hợp này vào khuôn và đem đi nướng thôi. Lò nướng đã được làm nóng trước. Mình nướng bánh ở khay giữa của lò với nhiệt độ là 160 độ C trong 1 tiếng đồng hồ nha mọi người. Sau 1 tiếng đồng hồ mình lấy bánh ra và để chắc ăn là bánh đã chín thì mình sẽ sử dụng một cái que xiên giống như vậy nè. Mình thấy que xiên không có dính bột nữa, có nghĩa là bánh đã chín rồi đó mọi người. Mình chờ cho bánh nguội thì khi đó mình lấy ra nó sẽ dễ dàng hơn. Rắc lên một ít đường bột để trang trí. Bánh rất là thơm, ngon với thật nhiều lớp táo mỏng và rất là ít bột. Hãy cùng thưởng thức món bánh táo tuyệt ngon này với Laura nhé. Chúc tất cả mọi người sẽ thành công. Bấm một nút like và một nút đăng ký để ủng hộ Laura. Hẹn gặp lại tất cả mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye!